Hello anh em, Maximon cùng Asura Rod đã trở lại đây. Sau lần đầu tiên comeback nhưng không phải thành công của mình, liệu anh Quạo Asura có làm tốt hơn, cũng như sẽ gặp những đối thủ nào ở lần tiếp theo này? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Đừng quên bật CC để không bỏ lỡ cái tình tiết nhé. Lần thứ hai Asura mở mắt và nhìn thấy khung cảnh quen thuộc của Naraka thì đó là 500 năm sau. Nhện vàng lại xuất hiện tiếp đón anh. Một lần nữa, nó giúp anh nhớ lại ký ức của mình. Nhưng lần này thì anh không quạo như lần trước, cho đến khi anh nhớ về Mitra khi cậu bé vừa mới sinh. Lần đầu tiên anh làm cha, lần đầu tiên anh cảm nhận được một sinh mạng nhỏ bé và đáng yêu như vậy trong tay mình. Và nó cũng khiến cho anh lần đầu tiên biết sợ hãi. Một Asura không sợ trời không sợ đất, nhưng lại rất sợ mỗi khi cậu bé khóc, vì anh không biết phải làm gì để dỗ cô. Lúc này, trong đầu anh cứ vang lên tiếng khóc, và nó mang lại cho anh cơn phẫn nộ cần thiết để đột phá ra khỏi Naraka lần nữa. Crying? What do you mean? I'm not crying. Trên nhân giới, nơi thân xác của anh được chôn cất, có một nhóm dân làng khi xưa đợi anh cứu đã dựng lên một đền thờ bằng đá. Thì ra, có một cô gái mang đứa con nhỏ của mình đến thắp nhang, và tiếng khóc của đứa bé đã vang đến tai của Asura. Nhờ vậy mà anh Quạo hồi sinh thoát khỏi tảng đá khổng lồ. Nhưng mới hồi sinh được một lúc thì cái đền thờ của anh đã bị tấn công bởi Lucky độc coma. Một con trong số đó đã bắt cóc cô gái và đứa bé. Vì cô gái này có vóc dáng rất giống Mitra, nên Asura quyết định giải cứu cô. Đuổi theo con khí độc ra ngoài, anh chứng kiến cảnh ngôi làng đang bị tấn công bởi coma. Không chậm thêm một giây nào, anh Quạo đấm văng con khỉ và cứu lấy hai mẹ con, rồi tính số luôn con coma cầm đầu của tấn công này.
Sau khi cứu dân làng thoát khỏi lũ coma, họ liền quỳ lại Asura, nhưng anh không hề thích thú việc đó. Stop praying. This is pathetic. Không lâu sau, cũng như lần trước, một đội quân Chastium đáp xuống, và người lãnh đạo lần này là Caro. This is madness. Nực cười là nhóm Nhân Lan vừa bày tỏ lòng biết ơn với Asura cách đây 30 giây, giờ lật mặt còn nhanh hơn người yêu cũ, quay sang nịnh bợ Caro một cách nhiệt tình. Tuy nhiên, sự tráo trở đó cũng không giúp được gì cho họ. Dưới cái xã hội mới này của thất đại thiên, các demigod đã lợi dụng những lời răn dạy để tăng cường bổ sung linh hồn của loài người cho Mancha. Dân làng nơi đây vừa bị tấn công bởi coma. Xét theo luật thì họ xem như đã không còn trong sạch. Để được cứu rỗi và dẫn lối lên thiên đường, họ phải chấp nhận dâng hiến linh hồn của mình, tức là chết dưới tay của demigod. Nhìn dân làng bị sát hại trước mặt mình, Asura tức giận trước sự phi lý của cái xã hội mới này. Anh vội liền tấn công Caro, nhưng đó chỉ là anh ba triệu của hắn ta. Khi cô gái lúc nãy anh cứu gặp nguy hiểm, Asura liền ra tay và chấm dứt chuyến thu thập linh hồn của đội quân Caro. What the hell are you doing? Nhưng như đó thôi thì chưa đủ. Asura đuổi theo cái chiến hạm của tên hối già và anh bắt đầu quạo lên. Một mình anh chấp hết. Mặc kệ bao nhiêu đợt tấn công, Asura đều vượt qua tất cả nhờ vào sức mạnh thịnh nộ của mình. Roger. All ships commence exorcism. I'm not the one who started this fire. No, but it will burn you to ash.
Roger. All ships, commence purification. You're finished. Maximum altitude has been reached. When you fight a fool, you waste your time. Cuối cùng, anh cũng đã được nơi Carol đang lẩn trốn. Tại đây, anh thấy được cái ống năng lượng đang chuyển hóa linh hồn của người phàm trở thành mantra, biến thành sức mạnh cho Demigod và khẩu pháo laser Brahmastra. Mục đích chính của việc thu thập linh hồn này là tích tụ năng lượng để chống lại Phaedra, hy sinh con người để bảo vệ nhiều người hơn. Cái triết lý gì mà nghe là thấy quạo. These ships, guide them to heaven. You son of a bitch. Impossible. How could one man destroy my entire fleet? Anh tìm được Carol tại tàu mẹ, nhưng đó vẫn chỉ là một ảo ảnh. Lão hổ sao quyệt và trốn thoát bằng tàu cứu hộ và kích hoạt chế độ tiêu hủy trên tàu mẹ, kéo theo hàng loạt cái tàu khác phát nổ. Farewell, awesome. Tặc chí, hắn bảo, không có cái sách thì đừng mơ mà chiến thắng. Cái thời kỳ đồ đá mà 5 năm quyết định tất cả đã qua rồi cơ ngà. Nhưng lão gãy hơi sớm, vì Asura vẫn còn sống và đuổi theo sát con tàu cứu hộ. Anh quả bóp nát con tàu, biến Carol thành một cái bánh kẹp, rồi anh rơi xuống một dãy núi. Đúng với câu, ghế sớm ăn gì thì anh em biết rồi đấy. Chờ sẵn dưới chân núi là August, sư phụ của Asura năm xưa. Giờ đây là một trong thất đại thiên. Ông phát cái xác của Asura tới một suối nước nóng tại khu nghỉ dưỡng của ông. Tại đây, ông giúp ăn bạo hồi phục lại bằng phương pháp khá Việt Nam, là mời rượu và cử một cô em xinh tươi đến hầu hạ.
Sao bông hôi ăn nhậu phủ phê? August giải thích cho đệ tử của mình hiểu rõ ý đồ của Deus. Hắn ta muốn chấm dứt cuộc chiến sáng thế một lần và mãi mãi bằng cách tiêu diệt hoàn toàn Fleetcha, chứ không phải kiềm hãm nó như trước giờ. Tuy nhiên, để làm được điều này, đòi hỏi sự hy sinh lớn lao của hàng tỷ linh hồn. Lão sư phụ này tuy là một thức đại thiên tận tụy với nghĩa vụ của mình, nhưng lão cũng rất chán nản với việc quá phụ thuộc vào Mancha. Ông khao khát một cuộc chiến sảng khoái như ngày xưa, và có lẽ đó chính là lý do vì sao ông giúp cho Asura hồi phục sức lực và ăn nhậu sảng khoái đưa ông lại tình nghĩa thầy trò lần cuối cùng. Buổi tiệc nào rồi cũng phải tàn. Cả hai thầy trò đều hiểu được chuyện gì nhất định sẽ đến. Một cuộc chiến sinh tử là không tránh khỏi. Cả hai bay ra không trung và chọn chiến trường là mặt trăng, nên sẽ không một ai quấy rầy hai người họ. You are still my pupil. Phong cách chiến đấu của hai thầy trò cũng xúc y chang nhau, và cả hai cân tài cân sức. August vô cùng thỏa mãn vì Asura đã mạnh mẽ hơn xưa rất nhiều. Đến nỗi ông buộc phải sử dụng thanh kiếm vô liền đắc lừng danh của mình nếu muốn hạ gục Asura lúc này. Excites my blood more than using my blade. Đối thủ duy nhất cần khiến ông sử dụng thanh kiếm chính là thủ lĩnh của thất đại thiên, Deus. Và việc ông rút nó ra lúc này là khiến Deus cũng như Yasa cảm nhận được. Và Yasa không khỏi ngạc nhiên trước sức mạnh hiện giờ của anh Wow. Oh, interesting. Show me what you're made of! Asura! Tiếp tục trận đấu, August giờ đây hầu như không có sơ hở. Tại thời khắc cao trào, khi Asura đợi lấy đầu kiếm của August, ông liền biến nó dài ra như gậy như ý. Cùng lúc, ông lao tới đẩy Asura xuống cây A, và kết quả là thanh qua liền đắc đã đâm xuyên người Asura. Understand even if I send you to Naraka. Trước khi August tung đòn dứt điểm, Asura hy sinh cánh tay còn lại của mình để đâm gãy thanh kiếm, rồi dùng miệng ngậm lấy khi nó đang rơi giữa không trung để trả đòn chí mạng lại cho sư phụ mình. Thua trận chứ còn học trò, nhưng August hoàn toàn tâm phục khẩu phục. Hell of a battle. Ông là một võ si. Ông
không chiến đấu vì chữ Giang hay vì bảo vệ người khác. Where were that anger? Ông chỉ đơn thuần là thích chiến đấu. Và khi bại dưới tay của Asura sau khi đánh một trận hoành tráng thế này, August cũng hoàn toàn mãn nguyện, dù không hiểu được lý do vì sao Asura tiếp tục chiến đấu. Lời khuyên cuối cùng mà người thầy có thể nói là My training hãy đi theo con đường của riêng mình. Đó là phương châm sống của ông. Dù những việc ông từng làm là đúng hay sai, thì August hoàn toàn không hối hận cho đến giây phút cuối. Asura. Walk the path that you must. Không có thời gian cho anh vào tưởng nhớ người thầy của mình. Một đám cô ma đã xuất hiện tại phía chân trời xa. Asura ngầm lấy que rừng đất và dùng hết sức lực còn lại của mình lao lên khô máu với chúng. Còn cô gái nhìn giống Mitra thì đi theo anh đến tận chiến trường và cầu nguyện cho anh. Số phận của anh Quạo thật nghiệt ngã và khốc liệt, không kém gì anh chọc Kratos đúng không nào? Giờ đây, liệu một Asura thân tàn ma dại sẽ đối đầu như thế nào với các thành viên hùng mạnh còn lại của Thất Đại Thiên? Hãy like và subscribe cho Maximon để không bỏ lỡ phần sau nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.